Xin chào anh em. Hôm nay 18 tháng 3, shop giúp bô Tính Ngô ở thị xã Phú Mỹ, thành phố Bà Rịa nha anh em. Anh em lên Google Maps anh em gõ giúp bô Tính Ngô là có địa điểm nha anh em. Có địa điểm chuyển tới nhà luôn nha. Thì hình thức giao dịch bên em như cũ nha nè. Chuyển khoản full thì em bao ship. Ship code thì cọc em 100k và không có bao ship nha anh em. Hôm nay lên cho anh em một số giúp cô đời số và lá mã. Đầu tiên lên cho anh em một cây đời số, chủ đề này giống xe Toyota quá. Đời 2014, mã Sapphire, xanh. Đời 2014, BC Lux gì nè, nó nguyên zin còn rất đẹp. Cái này đẹp lắm nha anh em. Giờ lớp mạ chưa bong tróc. Rồi em chưa bỏ đá luôn, hàng lô mới về chưa bỏ đá. Đó. Đây ruột 14 trùng 5 nha anh em, ruột 14 trùng 5. Đó. Cái này giao lưu với anh em là 420 thôi, 420k nha anh em. Đó, lớp mạ rất là đẹp. Đó, 420 nha. Một cây. Rồi lên cho anh em thêm một cây mạ bạc nha, mạ bạc đời số 13 nha, 2013. Mạ bạc khác ăn mòn mạ bạc. Bên đây là mạ vàng. Đó, mạ bạc, mạ vàng 4 cạnh, mạ bạc hai mặt. Đó, rất đẹp nha, rất đẹp, không cấn móp. Đó, đời 2013. Cái này cái vỏ đẹp như mới nha, trên đây buồng đốt chưa dính khói luôn. Đó. Rồi ruột trùng 5 nha, ruột trùng 5. Đó, ruột trùng 5. Cái này không biết ai kéo lên chi biết, ruột còn rất là mới nha anh em. Cái này có thể nói là niêu luôn á, vệ sinh sạch sẽ lại là bán hàng niêu vẫn được nha, em không có làm để nguyên bản gì nè, bán rất rẻ cho anh em. Cái này 430 đi, 430k nha anh em. Chuyển khoản full là bao ship luôn nha. Đó, mấy cây đời số mấy anh em đừng có nghĩ là đời số là giá rẻ nha, có những cây đời số giá rất là cao nha, do là nó đẹp, tình trạng nó đẹp. Cái công người ta mạ bạc rồi mạ vàng đúng rồi nữa, điềm y vàng, nó cắt ăn mòn nữa. Đó, 430. Rồi đây là một cây la mã nha anh em. La mã này mạ bạc nha. Đó, còn nguyên keo anh em, nguyên keo đời 2000 nha, cái này đời 2000. Mạ bạc. Đó, nguyên zin luôn, chưa vệ sinh. Không thấy cắn móp nha anh em, mấy cây này đẹp nha, không cắn móp gì đâu. Đó, đời 2000. Âm thanh này mấy anh em tự đánh giá. Ở trên này nó chưa còn xịt báo không luôn nè, chưa có ám khối nhiều luôn. Bánh xe bé nha, có đá, cái nào có đá là có đá. Rồi ruột trùng 5 nha anh em. Ruột 2000, ruột tháng A tháng B gì á, ruột không có G, năm 2000 không có G là chỉ có tháng 1 và tháng 2 nha. Đó. Ruột 2000, ruột 16 là mã trùng. Này giao lưu anh em 600 nha, 600k. Đó, 600k một cây, 600k. Đây cũng là một cây mạ bạc nha anh em. Mạ bạc đời 13 la mã nha. Đó, mạ bạc anti que bạc. Đó, mạ anti que bạc nha anh em. Lớp mạ còn y nguyên, còn rất là đẹp. Tại nhìn nó sần sùi xấu vậy chứ vậy sinh ra là bao đẹp nha. Như đây có cấn hay gì đây? Đây có điểm nhảy xí à, như không phải cấn luôn, rờ không có thấy cộm. Đó. Bạc như thế này mà anh em về khỏi cần lấy kem răng được, lấy tay chà chút xíu là nó cũng trắng, thấy không? Đó. Đó, chà qua cái trắng nè, trắng bóc. Nó mới sơ thôi đấy. Đó, này có cấn ngay đây nghe anh em, có cấn trên nắp nha. Chà là đó, chà trắng liền thấy không? Đó, chà trắng liền. Rồi, cứng nhắc vậy. Rồi cái này 97 ruột 98 nha anh em. Đó, đó 97 ruột 98 nha. Đó cũng 600k luôn nha anh em, 600k luôn.
600 cây La Mã mạ bạc. Đây lên cho anh em một cây đời số luôn, đời số 2011 đáy lòi, em lem hình phụng nha anh em, em lem phụng nha, em lem này bằng copper nha anh em lem zin hãng luôn nha. Đó, copper hình phụng zin hãng. Đó. Có file tí rơm nha, có file lớp rơm. Đó. Này giao lưu anh em 400 thôi, 400k. Cái em lem này không là bán cả 100.000 một cái rồi nha anh em. Cái em lem á, đây ruột coi, rồi ruột 11 trùng 5 nha anh em. Đây ruột 2011 trùng rồi 400k. Đó, 400k. Rồi cây cuối cùng lên cho anh em là một cây rất là độc lạ, không biết cái độc lạ chỗ nào, tại vì nó có cái bọc cái câu miếng cao su này nè, có thể kéo ra, phải không thích thì đem dẹp đem cắt, không anh em xỏ dây vô đeo. Rồi trên cái nền này, cái nền rơm bóng nha anh em, rơm bóng mixer Honda gì nè, đó rơm bóng, đời 2000 nha anh em, đời 2000, 16 là mã, không cấn mốt nha. Rồi bánh xe còn tốt luôn nha. Ôi trời đất ơi, cắt cái gì trong này vậy? Ruột 16 la mã ra luôn nha anh em, nó khắc rồi, nó khắc đà chồng bên chữ 16 la mã nha. Đây vẫn còn thấy nè, này khắc bên nước ngoài nó khắc nha, của anh em nào xài khắc kỷ niệm gì nè. Trời đất ơi, 14 tháng 2 năm 2001, rồi năm sinh của anh em nào lụm luôn, 14 tháng 2 2001, có tên luôn nè, 21 Ốt gì ra. Đó. Đó, cái này giao lưu anh em rẻ thôi, 530k. Rồi 530k, coi như cái này bán lỗ rồi. 530 bao ship luôn là muốn lỗ rồi, tại vì đó về cái ruột xấu quá trời, ruột xấu như vậy bán rẻ đúng rồi. Đó.